persen. Thêm hai cặc mạng và cặc mạng lan và cặc mạng đêm rớt. ISO để bắt đầu vào cái đặt. Chọn một. Y thì tiếp tục. Accept this setting.
là kiểm tra các mạng đúng chưa. Chúng tôi tiếp tục chúng ta nhập các mạng. Bây giờ chúng ta sẽ bật một máy Win 7 lên để cài đặt. Chúng ta cài đặt mà các mạng vào LAN. Truy cập vào địa chỉ máy PFSense để cài đặt.